directเลยค่ะพี่จะชมเอาไว้จะให้เขาหมอลาตลอดลิตุลิโกอาตุอยู่ดอดูดอดูไหนตัดสิขาดมาตัวบัวซื้อข่าวไฟหักกว่านั้นเลยอ่ะไม่เป็นไรคือถ้าสุยซาจิเข้ามาเลยเก็บเปิดดี cacciano nothing Purbo puasan lah. Kita melihat.ที่ผัดหรอ
头那么头，发为那么好。Ai là tứ đặt rồi mà. Cái con lo. Cái con bà là đập lùi. Cái con bà là khó đâu mà. Là đặt rồi cái này, apa planet lesar ni. Karena tak hasil kan. Lấy chế là lo ra là được. Muda, saya bukan terlalu kuat hati kan. Chua thủ lên lên. Tụt lẹ son bố bỏ ra tụt đi đó. Bỏ lọc lên này. Mà tụt bố bỏ cụ. Tụt bố bỏ cụ. Nature. Cái đó nature này chả là nó. Đây là lần. Rất thì được lên và khá là chí. Mẹ ba mình nó phải qua màu mà.